Đối với cây môn Quan Âm, thường thì sẽ có hai cách nhân giống. Cách nhân giống thứ nhất đó là cắt ngang phần thân của cây môn Quan Âm để tiến hành giâm cành. Ở đây là một chậu môn Quan Âm đã được tôi nhân giống theo phương pháp là giâm cành. Đây là phần ngọn của cây môn Quan Âm sau khi cắt giâm cành, và đây là phần gốc. Hiện tại thì ở phần gốc này cây đã phát triển thành hai cây con. Tuy nhiên, nhược điểm của phương pháp cắt giâm cành này đó là phần ngọn rất dễ bị thối nhũng, làm hư cây. Đồng thời, thậm chí ở phần gốc, sau khi cắt, nếu như để cho phần gốc này bị ẩm ướt quá nhiều, thì cây rất dễ bị thối nhũng, làm hư hại đến cả phần ngọn và phần gốc. Đối với cây môn Quan Âm thì có một phương pháp nhân giống an toàn hơn. Đó là trong quá trình thay chậu cho cây môn Quan Âm, sau khi vũ bầu đất, thỉnh thoảng ta sẽ gặp thấy những củ tương tự như thế này. Đối với cây môn Quan Âm thì cây có thể hoàn toàn được nhân giống từ những củ này. Do đó trong quá trình thay chậu và vũ bầu đất, ta có thể tiến hành thu hoạch và lấy ra hết tất cả phần củ. Đây là một số củ của cây môn Quan Âm đã được gieo trồng khoảng 50 đến 60 ngày. Thông thường thì sau khi gieo trồng khoảng 50 ngày, một số củ sẽ bắt đầu phát triển thành cây con mới. Quá trình phát triển cây con từ củ này không đồng loạt, một số cây sẽ phát triển trước, sau đó khoảng 20 thậm chí đến 30 ngày thì những củ khác mới bắt đầu phát triển theo. Ở đây có thể thấy có một cây con khác cũng đang bắt đầu mọc lên. Cây con này đã mọc trễ hơn hai cây trước đó khoảng 25 ngày. Sau một quá trình trồng cây môn Quan Âm từ phần củ như thế này, tôi nhận thấy những phần củ có kích thước tương đối lớn sẽ phát triển trước. Ví dụ như ở đây, phần củ của cây môn Quan Âm có nhiều kích thước khác nhau. Thì trong số đó, những củ có kích thước to như thế này sẽ bắt đầu phát triển thành lá non mới trước, so với những củ có kích thước nhỏ như thế này. Về cách trồng cây môn Quan Âm từ phần củ sẽ được thực hiện như sau. Sau khi thu hoạch phần củ, tôi sẽ tiến hành rửa qua nước sạch. Sau đó tôi cho 1 lít nước sạch vào và ngâm phần củ này cùng với cơm cát. Về liều lượng pha là khoảng 1 gram cho 1 lít nước và ngâm trong khoảng 1 giờ đồng hồ. Bước kế đến là chuẩn bị giá thể trồng. Thành phần giá thể trồng bao gồm khoảng 60% là xơ dừa và 40% còn lại là đá bơ lai hay còn gọi là đá trân châu. Loại chậu mà tôi sử dụng là chậu có đường kính miệng khoảng 10 cm và phần đáy có nhiều lỗ thoát nước. Phần củ của cây môn Quan Âm sau khi đã được vớt ra
sẽ tiến hành gieo vào trong những chậu này. Trung bình mỗi chậu tôi sẽ gieo khoảng 2 củ, độ sâu là khoảng 1,5 đến 2 cm. Sau khi đã trồng các củ của cây môn Quan Âm vào chậu, tôi sẽ tiến hành lấy phần nước cơm cáp đã ngâm các củ này trước đó để tưới vào những chậu này. Sau khi đã trồng những củ môn Quan Âm này vào chậu, tôi sẽ để ở bên dưới 2 lớp lưới lan, đồng thời bên trên có một tấm mũ để che, tránh mưa có thể làm thối nhũng những phần củ này. Khi để ở vị trí này, trung bình khoảng 3 ngày tôi mới tưới nước cho cây một lần. Và chỉ quan sát thấy phần giá thể trên bề mặt chậu khi nào đã khô ráo lại như thế này, tôi mới tiến hành tưới nước cho cây. Sau khi gieo trồng khoảng 50 ngày thì cây môn Quan Âm sẽ phát triển một lá non đầu tiên tương tự như thế này. Trên đây là toàn bộ quá trình gieo trồng cây môn Quan Âm từ phần củ của nó